Thành phố ngoài kia sao quá đổi ồn ào, và lòng ta thì muốn tìm về một nơi yên bình. Đúng rồi đó. Hành trình hôm nay mời cả nhà cùng đạp bước dưới bóng mát của hàng thông 100 tuổi, phóng tầm mắt ra biển Hồ Chè bạt ngàn xanh mướt và tìm về một khoảng trời riêng thanh tịnh tại ngôi chùa cổ nhất Gia Lai. Nơi mà giữa đại ngàn lộng gió, những vòng xoay kinh lung vẫn lặng lẽ ngân vang, mang theo lời nguyện cầu về một đời an lạc. Hãy để những bộn bề lại phía sau và cùng mình bắt đầu chuyến hành trình này. Nhiều người khi nhìn thấy những hình ảnh này thường nghĩ ngay đến một con đường thông lãng mạn như trong các bộ phim tình cảm của Hàn Quốc, hoặc một góc check-in chụp ảnh đang rầm rộ trên mạng xã hội. Nhưng nơi mình đang đứng đây gần gũi hơn thế nhiều. Đây chính là hàng thông 100 tuổi tại Gia Lai, một lối đi xanh mướt đã lặng lẽ chứng kiến biết bao đổi thay của vùng đất này suốt một thế kỷ qua. Trong video hôm nay, hãy cùng mình đi dạo thật chậm dưới tán thông già này và tìm câu trả lời cho những điều mà ai đến đây cũng thắc mắc. Đầu tiên, tại sao lại có hàng thông 100 tuổi ở đây? Ai là người đầu tiên đã trồng chúng? Thứ hai, đồi chè mênh mông bao quanh chúng có từ bao giờ? Và tại sao người ta lại gọi nơi này bằng cái tên nghe rất kêu, biển Hồ Chè? Và cuối cùng, ngắm nhìn phía xa một chút, liệu có nơi nào cổ kính đang nằm yên bình ở ngay cuối con đường độc đáo này? Không để cả nhà mình chờ đợi nữa, chúng ta hãy cùng nhau khám phá ngay bây giờ nào. Cả nhà nhìn trời đẹp chưa này? Trời cao, trong vắt và đầy nắng. Đi dạo dưới một không gian thế này, đặc biệt là các chị em mê chụp ảnh thì cứ ưu tiên chọn mấy bộ váy áo màu nổi một chút nhé. Đảm bảo lên hình một cái là nổi bần bật giữa màu xanh rêu phong của hàng thông và đồi chè xung quanh. Nhìn mê luôn. Mà bật mí cho những ai đang tính làm một chuyến lên đây, thời điểm lý tưởng nhất là vào mùa khô, từ tháng 11 đến hết tháng 4 năm sau, tha hồ đi lại mà không sợ mưa gió. Nhưng nếu để chấm điểm 10 cho tháng đẹp nhất thì mình sẽ chọn tháng 3. Lúc này khí hậu cao nguyên mát mẻ cực kỳ, nắng vừa phải, chụp hình không sợ bị nheo mắt. Đặc biệt là mấy đồi cà phê quanh vùng dịp này cũng rủ nhau nở hoa trắng xóa. Vừa đi dạo ngắm cảnh vừa hít hà cái mùi hoa cà phê thơm dịu trong gió thì đúng là hết nước chấm. Cách trung tâm thành phố Pleiku khoảng 10 km, con đường này trở thành địa điểm check-in hút khách bởi khung cảnh thơ mộng, đẹp như tranh vẽ. Đó chính là hàng thông 100 tuổi, con đường liên thôn kéo dài chưa đầy 1 cây số nhưng lại sở hữu một vẻ đẹp lãng mạn đến nghẹt thở, hệt như bước ra từ bộ phim Bản tình ca mùa đông của Hàn Quốc. Người trẻ yêu mến nó đến mức ưu ái gọi bằng cái tên con đường tình yêu. Và có một điều vô cùng thú vị, nếu bạn đã từng say đắm những giai điệu của ca khúc nổi tiếng Đôi mắt Pleiku thì con đường thơ mộng này chính là một phần linh hồn được nhắc đến trong bài hát đó. Để trả lời cho câu hỏi đầu tiên mà chúng ta thắc mắc lúc mới bước vào đây, ai đã trồng và những gốc thông này có từ bao giờ? Câu trả lời nằm ngay ở lớp rêu phong xù xì trên những thân cây to đến 3 người ôm không xuể này. Người dân ở đây kể lại rằng những cụ thông già này đã xuất hiện từ khi người Pháp đặt chân đến vùng đất này, đặt những viên gạch đầu tiên để thành lập nên sở trà, đồn điền chè đầu tiên trên toàn bộ cao nguyên Pleiku vào đầu thế kỷ 20. Trải qua bao biến động của thời gian và lịch sử, hai hàng thông ấy vẫn đứng sừng sững, lặng lẽ, che chở và canh giữ cho mạch sống của cả vùng đại ngàn này. Vậy là hàng thông này được trồng bởi người Pháp từ những năm đầu thế kỷ 20, nhưng mục đích sâu xa là vì họ muốn khai thác và biến vùng đất này thành một đồn điền trồng chè khổng lồ. Và tất nhiên, không phải ngẫu nhiên mà người Pháp lại chọn nơi đây. Chính lớp đất đỏ Bazan màu mỡ cùng khí hậu mát mẻ lộng gió của vùng cao nguyên Pleiku là chìa khóa vàng để cây chè đâm chồi nảy lọc và cho ra đời những lá chè có hương vị đậm đà nhất.
Người Pháp thời bấy giờ đã thuê những người dân bản địa Ra đến đây để khai hoang, xới đất và gieo những mầm chè đầu tiên. Từ luống chè thẳng tắp, uốn lượn mềm mại mà bạn đang thấy hôm nay chính là thành quả được định hình bởi những đôi bàn tay cần mẫn, thạo nghề của bao thế hệ người dân lao động suốt 100 năm qua. Chính sự hòa quyện hoàn hảo giữa bàn tay con người và sự ưu ái của thổ nhưỡng đã tạo nên một loại chè thượng hạng của vùng đất Gia Lai. Lá chè ở đây khi pha ra có hương thơm thoang thoảng rất tự nhiên trong gió, vị chát nhẹ lúc ban đầu nhưng lại để lại vị ngọt hậu cực kỳ sâu nơi đầu lưỡi. Một hương vị đậm chất đại ngàn mà ai đã thử một lần thì khó lòng mà quên được. Nhìn những luống chè xanh mút ngàn này mới thấy trân trọng những giá trị bình yên đi qua cùng năm tháng. Cũng yêu những khoảng lặng này, hãy nhấn like và đăng ký để tụi mình cùng bước tiếp nhé. Vậy tại sao nơi này lại được gọi bằng cái tên nghe rất oách là biển Hồ Chè? Nằm ngay phía bờ bắc của biển Hồ Tơ Nưng huyền thoại, toàn bộ đồn điền chè này rộng lên đến 1.000 hecta. Để dễ hình dung thì nó tương đương 1.400 sân bóng đá tiêu chuẩn FIFA ghép lại. Một diện tích khổng lồ phải không cả nhà? Người dân bản địa gọi là biển Hồ Chè là bởi vì khi những cơn gió cao nguyên thổi qua, cả một vùng đồi chè mênh mông bạt ngàn ấy lại dập dềnh, nhấp nhô từng gợn sóng xanh kéo dài đến tận đường chân trời, hệt như một đại dương xanh mát đang ôm trọn lấy lòng phố núi. Cả nhà biết không, hàng thông này cũng thăng trầm y như đời người vậy. Để giữ được màu xanh di sản cho chúng ta thảnh thơi rảo bước hôm nay, chúng đã phải trải qua bao nhiêu sóng gió. Đầu thời kỳ đổi mới, vì nông trường gặp khó khăn, suýt chút nữa người ta đã chặt hết cây đi để bán lấy gỗ rồi. May mà có người ngăn lại kịp. Rồi trải những năm gần đây, hàng cây bị nhiều người dân cạo vỏ làm giá thể trồng lan, xâm hại nghiêm trọng sự sống. Ấy vậy mà trải qua ngót nghét một thế kỷ, vượt qua bao tổn thương, những cụ thông già vẫn can trường đứng đó, xòe tán che nắng che mưa cho bao thế hệ. Kiến tạo của biết bao lớp người, nơi đây không còn là tài sản riêng của bất kỳ ai, mà đã trở thành một di sản vô giá, một phần linh hồn sống động của mảnh đất Gia Lai này. Đi dạo nãy giờ dưới bóng mát này, mình cũng muốn tiết lộ một sự thật siêu thú vị mà mình cá là nhiều bạn đến đây chụp hình cũng không hề biết đâu. Ai cũng gọi nơi này là hàng thông 100 tuổi, nhưng tính ra các cụ thông ở đây vẫn chưa đủ 100 tuổi đâu nha. Theo nhiều ghi chép để lại thì hàng cây này được trồng vào cuối năm 1925, nghĩa là phải bước qua năm 2026 này thì hai hàng thông mới chính thức ăn mừng đại thọ tròn một thế kỷ của mình đó. Còn một điều nữa, nghe cái tên 100 tuổi, chắc nhiều người sẽ đoán là con đường này phải có cỡ 100 cây đúng không? Nhưng thực ra, cả đoạn đường chỉ có chính xác 90 cây thông mà thôi. Mà bất ngờ nhất là, dù mang tiếng là hàng cây thẳng tắp dọc hai bên đường, nhưng nếu bạn chịu khó đi tìm, sẽ thấy có hai cây thông cổ thụ cực kỳ bướng bỉnh. Hai cụ này không chịu đứng ngoài đường như bạn bè đâu, mà lại nằm gọn lõn ngay bên trong khuôn viên của nhà văn hóa thôn nằm ngay tại đây luôn. Một sự sắp đặt vô tình của thời gian tạo nên một cái nét chấm phá siêu dễ thương cho con đường này. Bởi vậy mới thấy góc nào ở đây lên hình cũng đẹp và tình đến lạ. Chẳng thế mà nơi này từ lâu đã trở thành chứng nhân cho nhiều câu chuyện hạnh phúc, là nơi chụp ảnh cưới quốc dân của biết bao nhiêu cặp đôi ở phố núi. Giữa cái nền xanh mát của đồi chè và hàng thông già sừng sững, những nụ cười ngày chung đôi như được gom thêm chút bình yên, mộc mạc của đại ngàn, gửi gắm ước nguyện về một tình yêu cũng sẽ bền bỉ,
trăm năm cùng thời gian. Nếu bạn cũng đang cảm nhận được chút dư vị ngọt ngào và bình yên ấy từ những khung hình này, đừng quên nhấn like video để cùng mình lan tỏa thêm thật nhiều năng lượng tích cực đến mọi người nha. Và đây là phía cuối cùng của con đường này rồi. Phía xa xa, cả nhà có thể thấy mái chùa Bửu Minh cổ kính đang hiện ra hệt như một nốt kết đầy an yên cho chuyến hành trình ngày hôm nay. Giờ thì mời cả nhà cùng mình đi vào đó để khám phá tiếp nhé. Nơi đây chính là chùa Bửu Minh, ngôi chùa cổ nhất của mảnh đất Gia Lai, nằm ở vị trí cuối cùng của con đường hàng thông trăm tuổi mà ta vừa đi qua. Vậy ngôi chùa này có gì đặc biệt? Nhìn vậy thôi chứ phong thủy ở đây thuộc hàng hiếm luôn đó. Mặt tiền của chùa hướng thẳng về phía tây để ngắm trọn vẹn vẻ đẹp của biển hồ Pleiku rộng lớn. Còn lưng thì tựa vững chãi vào vách núi sau lưng. Đã vậy, đứng từ góc nào trong chùa nhìn ra, cả nhà cũng sẽ thấy một màu xanh ngắt bạc ngàn của những đồi chè bao bọc xung quanh, kéo dài đến tận chân trời. Đúng là một sự kết hợp quá hoàn hảo giữa sự linh thiêng, thanh tịnh với cái nét đẹp tự nhiên, mộc mạc của phố núi Gia Lai. Vừa bước qua cặp sư tử đá uy nghiêm ngay lối vào, cả nhà sẽ thấy ngay một dãy hành lang kinh luân siêu đẹp. Phải công nhận là người ta điêu khắc tinh xảo thật sự. Có rất nhiều vòng xoay khắc kinh tiếng Phạn được treo dọc hông chùa, bắc ngang qua một hồ nước nhỏ. Bất kỳ vị khách nào khi đặt chân đến đây cũng đều muốn chạm tay xoay nhẹ từng vòng kinh, nghe tiếng đồng ngân vang khe khẽ giữa không gian tĩnh lặng. Cảm giác lúc đó tự nhiên trong lòng thấy nhẹ bẫng, giống như mọi muộn phiền đều được xua tan để cầu nguyện cho một đời an lạc, bình yên vậy. Quá đẹp và ý nghĩa vô cùng luôn cả nhà ơi. Đi hết dãy hành lang dài này là một vòng xoay kinh luân với kích thước siêu khủng, khổng lồ hơn rất nhiều so với những chiếc ban nãy. Hiện ra trước mắt hình ảnh tượng Quan Thế Âm Bồ Tát uy nghiêm đang đứng che chở, còn ngay phía trước là tượng Phật Thích Ca đang tọa thiền bình an trên đài sen. Giữa không gian đồi chè lộng gió, ngước nhìn vóc dáng các ngài sừng sững giữa trời xanh, tự nhiên thấy cái sự bề thế của ngôi chùa cổ này như hòa làm một với cái nét hùng vĩ của Đại Ngàn. Cảnh sắc vừa trang nghiêm mà vừa đẹp đến nao lòng. Đứng dưới những bóng cây mát rượi trong khuôn viên chùa, gió từ đồi chè cứ thổi vào từng đợt mát rượi, xua đi hết cái nắng ban trưa của phố núi. Người ta thường nói, đi tìm sự bình yên không phải là đến một nơi thật im ắng, mà là giữa những biến động của cuộc sống, tâm mình vẫn nhẹ nhàng và tĩnh lặng. Giống như ngôi chùa này vậy, dù trải qua bao tháng năm, đứng giữa đại ngàn lộng gió, nơi đây vẫn giữ vẹn nguyên một khoảng không gian che chở và an yên cho bất kỳ ai tìm về.
Bước chân mình như chậm lại khi đứng trước khu nhà này. Đây có lẽ là nơi nghỉ ngơi, tự tại riêng biệt của các sư thầy sau những giờ phút tu tập. Nhìn khu nhà giản dị, nép mình dưới bóng cây, tự nhiên mình ngộ ra một điều. Có lẽ sự tu hành cao siêu nhất đôi khi chẳng nằm ở những điều gì quá to tát, mà nó hiện hữu ngay trong chính cái nếp sống lặng lẽ, bình dị và không màng vướng bận mỗi ngày như thế này thôi cả nhà. Đây là chánh điện của chùa. Giờ thì mời mọi người cùng bước vào trong với mình để tận mắt chiêm ngưỡng không gian ấm cúng và trang nghiêm bên trong nha. Vừa bước qua cửa, cả nhà sẽ cảm nhận được ngay sự trang nghiêm và một cảm giác ấm cúng bao trùm lấy toàn bộ chánh điện. Toàn bộ công trình này tuy được xây dựng bằng bê tông cốt thép hiện đại, nhưng từng đường nét bên trong lại cực kỳ mềm mại, uy nghi. Nhìn lên phía trên, phần mái chùa được thiết kế rất cao, mang những đường cong uốn lượn đặc trưng, trông giống như hình dáng chiếc nhà rông của Đại Ngàn Tây Nguyên vậy. Chính giữa chánh điện là nơi thờ tượng Phật Thích Ca tĩnh tại. Thực ra, ngay từ những ngày đầu tiên khi vùng đất chè biển hồ này mới hình thành, chùa Bửu Minh đã là chỗ dựa tâm linh, là nơi đi về của biết bao thế hệ người dân địa phương rồi. Ở đây, thắp một nén hương thơm, mọi người không chỉ đến để chiêm bái mà còn như tìm lại được một khoảng trời riêng cho bản thân, để bỏ lại hết những sự xô bồ, ồn ào của phố thị ngoài kia. Nếu bạn vẫn còn ở đây đến phút này, chứng tỏ bạn không chỉ xem mà thật sự trở thành một phần của cuộc hành trình. Cảm ơn vì đã kiên nhẫn bước đi cùng mình, đã cùng lắng nghe những hơi thở thầm lặng của thiên nhiên và cả những câu chuyện văn hóa, tâm linh, cổ kính nơi đây. Chúng ta đã cùng đi qua con đường hàng thông trăm tủ lộng gió, rảo bước trong ngôi chùa cổ nhất ở Gia Lai và phóng tầm mắt ra biển hồ chè xanh mướt bạt ngàn để thấy lòng mình nhẹ bẫng, bỏ lại hết những xô bồ của phố thị ngoài kia. Nếu yêu thích những trải nghiệm thanh tịnh và mộc mạc như thế này, cả nhà hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để mình tiếp tục ghi lại những khoảng lặng bình yên tiếp theo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những hành trình sắp tới.